Chào mừng các bạn đến với kênh vlog của Tuấn Hải. Và có lẽ là một số người chưa biết mình hiện tại thì đang là co-founder của 2 công ty truyền thông tại Hà Nội. Và ngoài ra thì Hải cũng có một vài những dự án kinh doanh khác. Hải nghĩ là có đến 99% các bạn nhấp vào xem vlog này bởi vì là chủ đề của vlog ngày hôm nay nghe cũng hấp dẫn tò mò, đúng không? Bởi vì là nếu như là chỉ cần bỏ ra 20 triệu để bắt đầu một dự án, một kế hoạch nào đó thì Hải nghĩ là ai cũng sẽ dám thử, phải không nào? Đúng là với lý do như thế nào đó thì cũng rất là nên thử chứ. Và đấy là câu chuyện rất thật của mình cách đây 3 năm. Và mình thấy là câu đúng người, đúng thời điểm quả thật là rất chuẩn nhá. Bởi vì là cái thời điểm đấy ấy, đúng người bởi vì là lúc đó Hải có 5 cộng sự, bây giờ thì chỉ còn có 4 thôi. Lúc đó thì mỗi người mạnh một mảng và lúc mà gặp nhau thì cảm thấy rất là hợp. Nên là đã quyết định là sẽ cùng làm với nhau. Còn đúng thời điểm bởi vì là lúc đó thì mỗi một người đều đã kết thúc cái công việc của mình và đều muốn tìm kiếm một cái hướng đi mới cho cái sự nghiệp và con đường của mình. Và lúc đấy thì quyết định là thành lập công ty, và công ty của mình tên là Bread & Tea. Và mỗi một người thì góp 20 triệu để có 100 triệu đồng để thành lập công ty. Hải nghĩ lại có rất là nhiều những khó khăn vào thời điểm đó, nhưng mà thôi mình nói về thuận lợi trước đi. Thứ nhất là vì có quan hệ, thế nên là ngay lập tức đã có 2 hợp đồng khá lớn. Một hợp đồng truyền thông cho một sự kiện ẩm thực tại Sài Gòn, và hợp đồng thứ hai là một hợp đồng đại diện thương hiệu 1 năm cho một nhãn hàng cũng rất là lớn. Thế là ngay lập tức công ty đã có job, nhân viên vô cùng bận rộn. Thứ hai là về trụ sở của công ty thì lúc đó là lấy thuê lại một nhà giá rất là hợp lý của anh Lâm là co-founder trong công ty, và qua bàn tay của anh Ken, một người sở hữu một chuỗi homestay nữa, có kinh nghiệm sửa chữa, nên chỉ còn 2 tuần thôi là ngôi nhà khang trang và biến thành văn phòng của Bread & Tea. Và cái thứ ba đó là nhân viên thì lúc đó là chỉ có khoảng tầm 4 năm các bạn nhân viên ban đầu của công ty thôi. Đó đều là những người bạn, những người đồng nghiệp cũ của mình và các anh ở trong công ty. Đấy có thể coi là 3 điều mà mình nghĩ lại vẫn thấy rất là thuận lợi. Và nghĩ lại thì quyết định mở Bread & Tea là quyết định sáng suốt nhất của mình. Và mình nghĩ là anh Lâm, anh Linh hay anh Ken khi mà nghĩ lại cũng đều cảm thấy đồng tình như vậy. Và cảm thấy may mắn nữa đó là từ lúc mà mở công ty đến bây giờ thì chưa tháng nào phải nợ lương hay là chậm lương của nhân viên cả, kể cả là đợt Covid vừa rồi luôn. Bây giờ thì sẽ là những bài học mà mình muốn chia sẻ với các bạn sau gần 3 năm mình mở Bread & Tea nhé. Thứ nhất là hãy lắng nghe bản thân mình và tin vào cảm giác của mình. Nếu như là mọi người có chơi với mình thân á, thì sẽ biết Hải là một người mà không bao giờ lập kế hoạch quá là cụ thể và chi tiết về những gì diễn ra trong cuộc sống của mình trong 5 năm tới hay là 10 năm tới. Thậm chí khi mà đi du lịch ở một đất nước nào đó xa xôi thì Hải cũng không lên kế hoạch một cách quá là cụ thể và chi tiết. Nhưng mà Hải rất là biết là mình muốn gì, thích gì và biết được cái khả năng của mình có thể làm được điều gì. Vậy nên là tại cái thời điểm đó, khi mà gặp hai anh Linh, anh Ken và anh Lâm là những partner của mình tại thời điểm đó và bây giờ cũng như vậy, thì mình rất là tin vào cảm giác của mình là mình muốn được trở thành những người cộng sự của các anh này. Mình muốn làm chung công ty cùng với những đồng chí này, và bây giờ nghĩ lại thì vẫn thấy đấy là một quyết định rất là sáng suốt. Thứ hai là hãy cứ thử và làm đi. Như là đã nói mọi người là việc mở công ty Bread & Tea thì không có trong kế hoạch trước. Lúc mà quyết định như vậy thì cũng lo lắng lắm, bởi vì là băn khoăn không biết là sẽ lấy hợp đồng ở đâu này, rồi vận hành như thế nào, lấy chi phí ở đâu để trả lương nhân viên, rất là nhiều những nỗi lo. Nhưng mà quả thực khi mà mình đã đặt cho mình vào vị trí đó với một vai trò lớn hơn, trách nhiệm cao hơn, thì bản thân mình cũng được phát triển, cũng được học hỏi. Và bây giờ thì Bread & Tea đã thật sự phát triển, và đầu năm vừa rồi thì còn mở một công ty khác chuyên về lĩnh vực influencer marketing cơ. Điều thứ ba đó là dù bạn làm bất cứ điều gì thì hãy tìm ra điểm khác biệt của bản thân bạn và của cả công ty của bạn nữa. Lúc mà mở Bread & Tea là agency thì phải nói rằng cũng lo lắng, bởi vì là agency tại Hà Nội nói riêng và toàn Việt Nam nói chung thì rất nhiều đi. Nên là mình cũng cảm thấy để có được chỗ đứng ở trên thị trường ấy phải rất mất nhiều thời gian và công sức. Nên là lúc đó mình nghĩ rằng là 2 yếu tố
mà khiến cho Brand có thể khác biệt ở trên thị trường đó là yếu tố công nghệ. Bởi vì là trong công ty thì có anh Linh là co-founder của Brand là chuyên gia về công nghệ, và một lĩnh vực khác cũng là xu hướng của thị trường đó là KOL, Influencer Marketing. Thế nên là trong năm đầu tiên là đã xác định cái yếu tố này là yếu tố khác biệt trên thị trường rồi, nhưng mà cũng chưa chắc chắn lắm. Phải đến sau 1 năm khi mà công ty đã thành lập, làm rất là nhiều những job khác nhau thì mới thấy rằng là cái yếu tố này chính là cái yếu tố khiến cho Brand trở nên khác biệt, và đến tận bây giờ điều đấy vẫn còn đúng. Nói chung là khi mà bắt đầu mở thì việc gì cũng nhận. Cảm giác mới mở công ty mà có job của mọi người giới thiệu hay là có khách cũ quay lại giới thiệu những khách mới, cảm thấy vui lắm. Hải vẫn còn nhớ job đầu tiên mà có giá trị lên đến tỷ đồng. Được confirm là lúc đấy đang ở nhà Hải, mọi người là tụ tập để ăn tôm hùm, có hình ảnh thiệt đó. Bởi vì là lúc đấy thì cũng được một khách hàng gửi tôm hùm ra để cho công ty ăn thử, bởi vì lúc đấy cũng đang có một brief là làm truyền thông cho nhà hàng tôm hùm trong Sài Gòn. Thì lúc đó nhận được confirm một job rất là lớn, tỷ đồng lần đầu tiên mà có giá trị lớn như vậy, thì bản thân mình cảm thấy vui lắm. Nhưng mà có một điểm cảm thấy vui hơn cả, bởi vì nó không phải là chỉ là niềm vui của một mình á, mà mình cảm thấy là nó là niềm vui của cả một tập thể, của tất cả mọi người trong công ty. Và điều đấy Hải nghĩ là tuyệt vời hơn cả tất cả mọi thứ mà mình có thể cảm nhận được. Điều thứ tư, Hải nghĩ là điều này bạn rất nên áp dụng kể cả là bạn không đang sở hữu một công ty, bạn đang không bắt đầu kinh doanh thì bạn vẫn nên làm điều này. Đó là nếu như là bạn cảm thấy yêu, cảm thấy tự hào với tất cả những gì mà bạn đang làm thì hãy chia sẻ về nó. Lúc mà ban đầu khi mà mở Brand và Hải check in địa điểm tại Brand thì rất là nhiều người bạn của Hải nghĩ là Hải đang bắt đầu kinh doanh một quán bánh và trà mới. Nhưng mà sau này khi mà Hải chia sẻ nhiều về những thứ mà Hải đang làm thì mọi người thấy là Brand thì ra là một agency tổ chức sự kiện, làm truyền thông, booking KOLs, và có rất là nhiều những mối quan hệ để bắt đầu, rất là nhiều những cơ hội đến với Hải thông qua những cái bài mà Hải chia sẻ ở trên Facebook hay là trên trang cá nhân. Và từ những bài đăng đó thì mình đã có thêm rất là nhiều những cơ hội, nhiều những khách hàng, nhiều những hợp đồng từ những bài chia sẻ của mình. Và điều tuyệt vời hơn là mình còn tuyển được rất là nhiều các bạn nhân viên mới, những nhân sự vẫn còn đồng hành cùng với Brand đến thời điểm này. Điều cuối cùng là đối với một startup thì tiền rất là quan trọng, nhưng mà quan trọng hơn cả đó là năng lực và sự đóng góp của bạn sẽ tạo ra rất là nhiều những giá trị thặng dư. Mình thì rất muốn các bạn ghi nhớ điều này. Có rất là nhiều bạn hỏi mình là nếu như là bây giờ bạn ý chỉ có khoảng mấy chục triệu thôi thì làm sao có thể bắt đầu kinh doanh được, bắt đầu khởi nghiệp được. Thì mình phải khẳng định với bạn một điều rằng là không bao giờ chúng ta có đủ tiền để bắt đầu đầu tư hay là kinh doanh một việc gì đó. Bởi vì là khi mà các bạn làm, các bạn thấy là đầu tư lúc nào cũng thấy thiếu và không bao giờ là đủ cả. Vậy nên phương án đưa ra là chúng ta hãy làm với tất cả những gì mà chúng ta đang có. Và hiện tại với xã hội hiện tại bây giờ thì có rất là nhiều những mô hình kinh doanh mà chúng ta có thể bắt đầu từ 0 đồng, dựa vào cơ chế vận hành của xã hội, dựa vào những cái yếu tố công nghệ, vào mạng xã hội, bạn hoàn toàn có thể bắt đầu. Và thực tế là công ty Brand là công ty mà mình bắt đầu với số tiền đầu tư thấp nhất, nhưng mà tính đến thời điểm hiện tại mình đánh giá là thành công nhất, đưa về nhiều nguồn lợi nhất, khiến cho mình cảm thấy tự hào nhất. Nhưng mà đây cũng là mô hình, cũng là dự án mà mình dành nhiều công sức và tâm huyết nhất, nên mình cảm thấy rất là đúng. Bởi là tất cả những cái gì mà mình bỏ ra thì mình sẽ nhận lại những điều tương tự như thế. Có một điều mà Hải muốn các bạn ghi nhớ rằng là hãy cứ làm đi, sai rồi mình lại thử lại, mà quan trọng là phải làm các bạn nhé. Bây giờ khi mà nghĩ lại thì thấy là trong các dự án mà mình tham gia thì hầu như mình là thành viên co-founder nhỏ nhất, từ trước đến giờ luôn luôn là thế, và Brand cũng như vậy. Và Hải nghĩ là cái điểm mạnh của Hải đó là máu liều của tuổi trẻ thôi. Bất cứ một cái dự án dù lớn hay là nhỏ nào khi mà Hải nhận được thì cái câu rất là quen thuộc mà Hải thường nói với các anh hay là với các bạn đó là nhận đi anh, mình làm được mà. Nhận đi anh, mình làm được mà. Nhận đi em, mình làm được mà. Bởi vì đối với Hải trong cuộc sống thì bất cứ một vấn đề gì đều có thể giải quyết được. Nếu như là vấn đề đó chưa được giải quyết thì tức là mình chưa nghĩ hết cách mà thôi. Bây giờ nghĩ lại thì thấy mình rất là may mắn khi mà có cơ hội được làm việc cùng với anh Linh, anh Lâm, anh Ken ở trong công ty. Đó đều là những người partner rất là tuyệt vời. Bởi trong suốt gần 3 năm thì đó là sự
tin tưởng, sự ủng hộ tuyệt đối. Và Hải nghĩ là bất cứ một dự án, một công ty, một tổ chức, một mô hình nào thì đều mong muốn có được cái điều đó. Và Hải nghĩ là chủ đề về những cộng sự, cách làm việc, lựa chọn partner ra sao thì cũng là một chủ đề rất là thú vị. Thế nên là Hải hứa với mọi người nhé là sẽ có một vlog Hải chia sẻ về những điều này. Tính đến thời điểm hiện tại thì công ty mình cũng đã có gần 40 thành viên rồi. Và đầu năm vừa rồi thì Hải cũng có mở thêm một agency khác tên là The Elite, chuyên về lĩnh vực influencer marketing. Và số vlog đầu tiên ngày hôm nay thì Hải cũng quay tại văn phòng của công ty. Và đây là khoảng sân rất là đáng yêu, rất là dễ thương của công ty. Và thông thường buổi trưa là mọi người hay ngồi tại chiếc bàn này để ăn trưa, networking rồi trao đổi nói chuyện với nhau rất là vui. Nói thật là khi mà quyết định làm vlog này thì cũng đầy cảm hứng. Vừa có quyết định vào chiều ngày hôm qua, tối hôm qua là nói chuyện với một anh bạn và quyết định là sáng nay sẽ khởi động luôn. Và hy vọng là mọi người sẽ ủng hộ và sẽ thích những cái chủ đề mà Hải chia sẻ với mọi người thông qua các vlog của Hải. Nếu như mọi người có bất cứ một câu hỏi nào, thắc mắc nào thì hãy comment bên dưới. Và đừng quên là subscribe để nhận những tin, báo tinh tinh khi mà có số vlog mới được ra lò ha. Còn bây giờ thì Hải xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những vlog sau. Xin chào.